này lướt sơ qua ha, rồi các bạn làm thử đi. Rồi đầu tiên thì ở đây giải thích thôi nha, rồi các bạn cứ gõ thử, các bạn test lại thử thôi nha. Rồi có thể bữa sau mình sẽ giải bài này, nhưng các bạn cứ làm đi, tôi giải thích sơ qua. Rồi trước tiên là trong Python mà mình muốn xài được cái thư viện SQLite đó là mình sẽ import cái thư viện SQLite 3 vô. Rồi giờ muốn kết nối với cái database thì mình sẽ dùng cái lệnh là SQLite connect không? Đó, thì cái này mình hình dung cái này nó giống như lập trình hướng đối tượng hơn bạn. Thì đây là cái lá rồi mình gọi cái phương thức này thôi, mình tạo ra đối tượng tên là DB. Đối tượng này là mình tự đặt nha. Rồi mình có shop online.sqlite thì có nghĩa là mình sẽ sao? Mình tạo ra cái file này phải không bạn? Mình tạo ra file này cái gì? Phải không? Mình tạo ra cái file là shop online.sqlite ha, và mình connect tới nó luôn. Rồi. Đây, vậy giờ ở đây nó có một cái lệnh là execute drop table sách. Trước khi tạo table sách thì để dự phòng có thể là trong cái database này nó có cái bảng sách rồi. Vậy ở đây người ta sẽ dùng là db.execute. Vậy mình hình dung á là giờ tất cả những cái lệnh của mình thì nó vẫn như cũ, chỉ có một cái giờ nó để vô cái execute thôi không, để nó thi hành được cái lệnh này cái gì. Các bạn mình để ý những cái lệnh đó nè là giống cái lệnh nãy mình gõ không? Cái lệnh đó nè là giống cái lệnh mình gõ không? Qua viết thường đều được nha. Lệnh SQL viết qua cũng được, viết thường cũng được, không phân biệt nha. Viết qua là để cho nó dễ nhìn cái lệnh thôi. Ví dụ cái lệnh thì mình thấy là nó chữ in nè ha, chứ viết qua viết thường nó đều hiểu nha. Vậy chỗ này là người ta sẽ rớp cái bản sách nếu cái bản sách có tồn tại ha, nếu tồn tại thì xóa, còn nếu mà nó chưa có thì bắt đầu tạo mới. Thì tạo mới thì nó y chang nãy thôi, tức là create table sách gì đó, số tự integer not null UP, thì cái này giống lệnh nãy không? Đó, rồi tên sách va cha đó, not null giá integer loại gì đó ha. Thì cái này y chang vậy, nhưng mà nhớ phải nằm trong cặp mốc gì? Cặp mốc tròn. Phải không? Còn cái lệnh này nãy mình cứ lấy cái lệnh từ ngay chỗ cái DB browser để mình bỏ qua thôi, mình coi bên đó là gì mình bỏ qua thôi. Ok không? Chắc được mà phải không? Kiểu như này, chắc được cái gì? Ở đây tôi không minh họa đoạn sau mà chắc hiểu gì. Rồi thì chắc chắn là phải có cái móc, cái nháy đôi rồi cái móc tròn lại cái gì. Ở đây thì cái lệnh này nè là cái lệnh mà nãy mình làm ở cái bài trước á. Đó, nguyên một cái lệnh dài vậy luôn nè ha. Create table sách gì đó, rồi số tự gì đó, rồi tên sách giá đó, rồi dài tới auto recommend này luôn nè. Tức là nguyên cái lệnh này nè là nó sẽ là cái lệnh nằm đây cái gì. Phải không? Hiểu không? Vấn đề là giờ cái lệnh này được lồng trong cái db.execute thôi gì. db.execute là cái gì? Để mình kêu nó chạy cái lệnh này đi thôi gì. Cái lệnh này mình coi theo cái mẫu này ha. Rồi kết nối vô rồi. Đây đó, cái lệnh đầy đủ thì tôi có để dưới đây nè ha. Thì cái lệnh này chính là cái lệnh kia lấy qua thôi chứ gì chơi á. Còn lệnh đây nè. Đó, rồi lấy tự kia lấy qua, chẳng qua giờ là mình lồng thêm cái db.execute rồi nháy đâu ở đây thôi, mở móc nháy đâu ở đây, tức là mình kêu nó chạy cái lệnh này đi thôi, hiểu không? Đó, ý tưởng nó vậy thôi ha. Rồi nếu mà chạy đúng thì mình sẽ thấy cái chữ cursor nha, còn không đúng phải rà lại cái lệnh này nha, nhiều khi cái dấu nháy gì thiếu, dấu móc gì thiếu á, kiểm tra lại ha. Rồi và nếu mà thành công thì nó sẽ tạo ra cho mình một cái file là shop.online.sqli, phải không? Đó, nhưng mà nó lưu vô cái profile của mình nha, nó lưu vô thư mục profile của mình, nó có một cái file này ha. Thì sau này mình có thể chỉ định lại cái đường dẫn để mình lưu, còn nãy mình không có chỉ định đường dẫn thì nó có tạo ra trên đĩa của mình một cái file, không? Nó có, nhưng mà có thể là nó sẽ lưu vô cái profile của mình nha. Rồi đó, nó lưu vô cái profile của mình nha, tức là mình đăng nhập vô user nào thì nó tạo ra cái file này trong cái profile của mình thôi. Còn sau này muốn chỉ định mà lưu chỗ nào thì chỗ này mình sẽ để đường dẫn vô, ví dụ là C rồi SQLite rồi suyệt C 2 chấm suyệt SQLite rồi tới cái file này, lúc đó trước chỗ cái này nó phải có cái đường dẫn. Còn nếu mình không để đường dẫn thì nó lưu vô profile của mình ha. Rồi nếu mà mình mở DB browser lên ha, mình mở file này để mình coi lại thì mình kiểm tra cấu trúc này lại ha. Nếu mình kiểm tra lại mà mình thấy giống vậy là ok phải không bạn? Phải không? Đó. Đó, và mình coi lại nó y chang cái mà nãy mình làm phải không?
phải không? Cái này là mình kiểm tra lại thôi nha, mình check lại nha, chứ không phải mình vô đây mình tạo nha. Rồi vậy là sau khi mà mình có rồi cái bảng rồi, bắt đầu mình insert dữ liệu vô. Vậy insert dữ liệu vô thì mình insert into y chang như nãy thôi. Vấn đề cái lệnh insert into này để vô cái lệnh SQL, vì lệnh SQL này là của Python, hiểu không? Đó, để nó thi hành cái lệnh insert vô. Vậy giờ chèn 4 sách thì mình insert 4 sách vô thôi vậy, phải không? Nhưng mà sau khi chèn xong mình phải dùng một cái lệnh là commit để chi? Để mình xác nhận là chèn vô. Còn nếu mình insert xong thì nó vẫn chưa lưu lại nha. Giống như nãy bên đây là mình chèn xong mình phải bấm cái nút gì, mình phải bấm cái nút write gì đó nó mới lưu lại, phải không? Rồi write chain, thì cái write chain này chính là cái commit này nè, tức là mình insert vô chứ thực tế nó chưa lưu lại. Muốn lưu lại luôn là phải commit. Đó, db.commit, tức là mình gọi phương thức commit để nó xác nhận là nó ghi dữ liệu này lại vào bên trong cái bản sách này, phải không? Rồi đó là chèn vô ha. Đó, vậy giờ nếu mà chèn vô thì giờ mình cứ mở cái file nãy lên, mình open cái file lên mình coi thì mình thấy có 4 sách chỗ này. Không phải vô đây chèn nha, mà cái này mình chèn rồi mình vô đây mình kiểm tra lại ha. Mình đứng ở chế độ đồ họa, mình mở cái bản sách rồi mình rao lại mình coi. Nếu nó chèn vô đúng thì mình sẽ thấy dữ liệu là vậy, phải không bạn? Phải không? Tại mình dạy một lần thôi. Rồi bây giờ làm sao để lấy dữ liệu ra? Rồi để lấy dữ liệu ra thì giờ nó hơi khó chỗ này. Cái lệnh nó hơi khó, là mình sẽ dùng dòng lặp trong Python ha. Rồi mình sẽ dùng cái phương thức SQL, mình select. Nếu có que thì cứ để que tiếp vô thôi nha. Select sau rem sách SQL, cái này SQL xong bỏ vô cái result, phải không? Vậy cái result này là một đống sách phải không bạn? Phải không? Vậy giờ mình phải dùng cái kỹ thuật duyệt. Kỹ thuật duyệt này là duyệt theo gì? Duyệt theo tập hợp hay là duyệt theo là index? Duyệt này là duyệt theo tập hợp phải không bạn? Mình for round in region, mà in region này là chứa một đống sách như vậy. Vậy là nó duyệt qua từng cuốn sách rồi nó in ra in ra là in ra từng dòng thôi, mà từng dòng là từng cuốn sách thôi. Tại region này là chứa ví dụ 5 cuốn sách đi, 4 cuốn sách trên này đi, vậy mình duyệt qua thì mỗi lần lặp cái nó lấy cuốn sách nó bỏ vô ra, mình in ra thì nó in ra được một cuốn sách, phải không? Phải không? Thì cứ mỗi lần duyệt cái nó in ra cuốn sách, mỗi lần duyệt vô đây thì người ta nhập vô là 8 cuốn sách thì mình có duyệt ra thì nó xuất ra được mình 8 cuốn sách. Đó, thì đây là cái cách mình xuất ra nha. Còn nếu mà muốn xuất sắc IoT thì chỗ này mình que gì đó điều kiện là lội bằng IoT vô, phải không? Rồi đó, que loại IoT, nhưng mà IoT này nằm trong giấy đơn nha. Nếu giấy đôi nữa là nó bị đụng với cái dấu giấy đôi ngoài đây. Nhớ cái IoT này phải để trong cặp giấy đơn, vì chỗ cái SQL này là một cặp giấy đôi rồi. Đó, ví dụ SQL này là cặp giấy đôi nè, thì chỗ này không được cặp giấy đôi nữa, chỗ này phải đổi thành giấy đơn. Thì bây giờ nó xuất ra mình sách IoT thôi, sách tin học nó xuất ra ha, phải không? Tại vì vấn đề là mình sẽ SQL rồi mình for mình duyệt theo tập hợp thôi thì nó xuất ra ở đây mình. Rồi muốn sắp xếp thì cũng được thôi, thì mình que loại bạn thì mình order by giá giảm dần thôi. Cái lệnh này nó y chang như nãy mình gõ ở màn hình đen đen nãy thôi. Vấn đề là mình lồng vô cái skill này thôi, rồi mình duyệt để mình xuất ra trên giao diện thôi, phải không? Vậy nên là lúc xuất ra thì giá nó giảm dần 100 nè, 150 rồi 110 nè. Đó, phải không? Rồi update cũng tương tự, update cũng tương tự ha. Đó, que loại nữa. Nhưng mà nhớ sau khi update xong thì mình phải sao bạn, mình nhớ thêm cái commit nha. Ở đây như là tôi chưa có commit á, các bạn nhớ là nếu có cập nhật thì các bạn phải sao? Phải commit nha. Lúc mà mình xuất ra thì không cần commit, nhưng mà nếu mình có cập nhật thì mình phải commit lại nha. Nếu mà có thay đổi mình mới commit, hiểu không? Tức là sau khi mình kêu chỗ này xong mình phải commit cái chỗ này ha. Hiểu chỗ này không? Tức là mình db.commit cái để nó xác nhận là cập nhật luôn cho mình. Còn select là mình chỉ lấy ra thôi, thì đâu có cần gì phải xác nhận là dữ liệu mình bị thay đổi. Này hình dung cho đó không? Các bạn thêm commit vô ha. Rồi đó, giống như mình insert vô xong rồi mình phải commit về. Thì cái lệnh db commit này thì mình cũng để một cái nữa ngay chỗ nào? Ngay chỗ sau cái dòng skill chỗ này thôi. Skill và update chỗ này nè. Vì update thì chắc chắn dữ liệu trong bảng mình thay đổi mà. Vậy mình thêm cái db vô chấm phương thức commit chỗ này thôi. Đó, vậy là khi mình kết hợp với lập trình Python là mình sẽ viết như vậy ha.
cái lệnh mình viết nó dạng từ từ vậy, tức là mình tự tạo bảng, mình tự chèn dữ liệu vào bảng bằng Python, mình tự cập nhật dữ liệu vào bảng, mình tự xuất dữ liệu từ bảng ra, mình tự lúc xuất ra mình sắp xếp dữ liệu. Thì toàn bộ những cái lệnh đó thì nói chung nó cũng đơn giản, hồi nãy mình gõ rồi. Vấn đề bây giờ là mình để bên trong cái hàm là SQL thôi, và cái đối tượng mình là db.sql thôi, và cái lệnh mình để bên trong cái này nó chỉ có mất công là phải gọi cái lệnh này, xong đó mình phải bỏ cái lệnh mình vô bên trong cái SQL này thôi. Còn về cái cấu trúc lệnh bên trong này nó y chang như cái nãy mình gõ ở cái SQL line mà mình đen đen này đó. Ok các bạn.